Tôi vừa trở về từ khóa thiền Vipassana 10 ngày lần đầu tiên. Gia đình và bạn bè tôi hỏi rằng là trải nghiệm thế nào. Tôi trả lời đó là một trải nghiệm thử thách, thú vị và hữu ích. Tôi thấy một con đường đáng để đi và chiêm nghiệm, một thói quen đáng để làm mỗi ngày và cả đời, một cộng đồng mà mình có thể tham gia sâu và một lĩnh vực mà mình muốn chia sẻ thường xuyên. Video này sẽ chỉ tập trung vào trải nghiệm của cá nhân tôi, không đi sâu vào phân tích bài giảng hay lý thuyết hành thiền. Vì như bài giảng có nói, hãy đến và tự chứng nghiệm. Dù sao thì nó cũng miễn phí mà. Tôi đi tu tập ở cơ sở Hoàng Nguyện, Trảng Bom, Đồng Nai. Đó là một không gian khá là phi tôn giáo, dù vẫn trực thuộc Giáo hội Phật giáo Việt Nam. Tôi thích cái tính phi tôn giáo của khóa thiền này và không gian ngập tràn cây xanh cũng như yên tĩnh ở đó. Tất nhiên là cũng có hàng xóm hát karaoke thỉnh thoảng. Tôi đã chuẩn bị cho những ngày ở khắc khổ và ăn uống đạm bạc, nhưng tôi đã được ăn uống sung túc hơn tưởng tượng. Tôi được ở mình một phòng, có phòng vệ sinh riêng, sạch sẽ và mới. Cái quạt còn trông như vừa mới mua, mát lạnh run người vào rạng sáng. Các bữa ăn thì đa dạng, không bữa nào trùng bữa nào, nhiều đạm nữa, từ đa dạng các loại đậu và hạt. Không phải chỉ có mỗi đậu hũ như tôi hình dung, và còn có được ăn tận 2 bữa rưỡi chứ không phải một bữa. Đến cuối buổi tôi mới biết là do khóa tôi là có một bếp trưởng có tâm và có tài, chứ đây không phải tiêu chuẩn chung của mọi khóa thiền. Tôi không biết những trải nghiệm sung túc về ăn ở đó có là may hay là xui nữa, vì tôi nghĩ rằng khóa này nên phải khắc khổ một chút. Tất nhiên là sự khắc khổ về thân và tâm thì vẫn có đó, khi phải ngồi thiền 10 tiếng mỗi ngày theo một lịch trình cố định từ 4 giờ sáng đến 9 rưỡi tối, mà điều này thì vẫn như nhau ở mọi nơi. Ở đó thì tôi bị thu điện thoại lại, không được mang giấy bút rồi sách vở theo, không được tập thể dục mạnh, không được nói chuyện với người đồng tu cho tới ngày thứ 10. Gần như mọi nguồn dopamine đều bị cắt mất. Tôi đã nghĩ đó là một trải nghiệm khó khăn với một người con của thành phố như tôi. Nhưng hóa ra tôi đã không khó để sống qua những ngày đó. Việc im lặng hóa ra lại là một trải nghiệm rất là hay. Với cá nhân tôi, một người có thể rất là xởi lởi khi giao tiếp, hoặc rất là lạnh lùng khi mãi suy nghĩ điều gì đấy. Bình thường thì tôi phải chú ý để đổi trạng thái tùy bối cảnh, nhưng nay thì được thoải mái giữ nguyên vẻ mặt lạnh lùng, trầm ngâm, không quan tâm. Nhờ im lặng và không có điện thoại, tôi đã có một cơ hội cảm nhận thiên nhiên sâu sắc hơn. 10 ngày này tôi đã chứng kiến nhiều kiểu thời tiết. Một sáng bình minh đẹp như mơ với bầu trời vàng cam, một chiều hoàng hôn nhẹ nhàng với bầu trời phớt hồng trên nền trời xanh. Một chiều mưa to, tôi cầm ô đi từ thiền đường về phòng, đi qua khu vườn với 2 hàng tre, làm tôi liên tưởng tới cảnh cao thủ võ lâm Trung Quốc đang đi giữa rừng trúc. một một đêm một đêm mưa một đêm sau cơn mưa chiều, nhìn qua tán lá tre, tôi thấy trăng tròn vằng vặc như một cảnh tình trong phim kiếm hiệp Trung Quốc. Nhưng có lẽ là cái cảnh mà tôi nhớ nhất đấy là vào một buổi sáng mặt trời đã lên cao, ánh nắng chiếu qua khu vườn, lớp bụi bay trong nắng, cộng thêm việc mà lúc đó tôi không đeo kính. Cái cảnh nó cứ mờ nhòe, nó khiến cho tôi cảm tưởng như mình đang ở trên thiên đường vậy. Mình đang ở trên thiên đường ấy. Thì đúng là mình cũng đang ở trên thiên đường mà. Ở đây không mất tiền, không phải làm gì cả, có người phục vụ ăn ở, không có gì đáng lo nghĩ cả, vì đã cách ly với thế giới bên ngoài. Chỉ có ngồi đấy, biết mình đang thở, biết mình đang có cảm giác trên cơ thể, tức là biết mình đang sống. Chính ra việc cận thị rồi không đeo kính mang lại cho tôi khá nhiều cái cảm nhận thú vị ấy. Thiên đường là một căn phòng rộng, đèn mờ mờ tối tối, không có tượng Phật hay biểu tượng thờ tự nào cả. Ở trên chỉ có ghế của thầy cô phụ giáo. Họ đặt một cái đèn led màu cam phía sau ghế của cô. Cô thì thường mặc cảm cây trắng, tóc cũng trắng. Hình ảnh đó thật không khác gì Quan Thế Âm đang tỏa ra ánh sáng của lòng từ bi ấy. Chẳng phải biết bao người mong muốn được lên thiên đường an lạc hay sao? Nhưng hình như tôi thích làm con người bình thường với khổ đau hơn hay sao ấy. Đến ngày thứ tư,
tôi vào tham vấn với thầy, tôi có nói là em thấy chán. Đầu óc em cứ thích hồi tưởng về quá khứ và tưởng tượng về tương lai hơn là chú tâm vào hơi thở của hiện tại. Làm sao để việc chú tâm vào hơi thở trở nên hấp dẫn hơn vậy thầy? Không phải đây là lần đầu tôi nghe được rằng là nguồn cơn của khổ đau là ham muốn và ghét bỏ, của việc dao động giữa quá khứ và tương lai. Nhưng phải đến bây giờ, ở trong cái không gian này, tôi mới có cơ hội được rèn luyện tâm ở cường độ cao như thế. Sống trong thiên đường an lạc có dễ đâu, có dễ đâu hả? Tôi nhớ buổi chiều ngày thứ bảy, khi đang ngồi thiền trong thiền đường, tôi cảm thấy buồn chán kinh khủng. Ôi buồn chán, mình phải chịu đựng cái cảnh buồn chán lặp đi lặp lại như này đến bao giờ nữa. Thời gian cứ chậm chậm trôi, còn tận 4 ngày nữa mới được về với thành phố tiện nghi. Mỗi khi mà tôi thấy chán ấy, tôi lại nhớ đến cái bài viết Đời bạn chán đến mức nào. Rằng là chúng ta phải biết chán thì mình mới biết vui, chứ lúc nào cũng kích thích thì sẽ không còn biết niềm vui là gì nữa. Mọi vĩ nhân trong cuộc đời của họ đa số đều là nhàm chán. Chỉ có một vài khoảnh khắc lóe sáng và chúng được ghi vào lịch sử. Tôi hồi tưởng lại những khoảnh khắc mà tôi gọi là vui sướng, khoái lạc trong quá khứ. Làm tình này, thoát chết giữa biển khơi, được khen ngợi, được công nhận, chiến thắng trong cuộc thi, được vỗ tay trên sân khấu. Nhưng rồi thì sao? Những sự vui sướng ấy cũng đã sớm qua đi. Và cảm xúc buồn chán của tôi lúc này cũng vậy, cũng sẽ sớm qua đi thôi. Vô thường, vô thường, vô thường. Anicca, anicca, anicca. Tâm niệm như vậy thì một lúc sau thì tôi định tâm lại và về với cảm giác hiện tại của cơ thể. Đây cũng không chỉ là một khóa rèn luyện tâm mà còn cả rèn luyện thân nữa. Tôi từng nghĩ là thế quái nào mà người ta ngồi liền được 1 tiếng như vậy. Trước đây tôi ngồi 10 phút mà đã muốn từ bỏ rồi, mà đã muốn nằm rồi. Thế mà tôi cũng từ từ làm được. 1 tiếng ấy tôi đã phải liên tục thay đổi tư thế. Nhưng đến ngày thứ 5, chúng tôi được yêu cầu ngồi 1 giờ với quyết tâm mạnh mẽ. Ngồi một tư thế không thay đổi tay và chân. Sáng hôm ấy, lần đầu tiên tôi ngồi y như pho tượng trong 1 giờ. Đùi tôi như thể bị thiêu đốt, nóng, đau kinh khủng và hoàn toàn cứng đờ ra. Thế rồi cơ thể thích nghi cũng rất là nhanh. Đến ngày thứ 6 rồi ngày thứ 7, chân tôi, lưng tôi đã quen hơn với việc ngồi y như thế, không còn là một cực hình nữa. Và một tác dụng phụ bất ngờ đó là cái háng của tôi bị chấn thương do tập deadlift tháng trước thì giờ đã đỡ hẳn. Đó là mấy cái ký ức rõ ràng còn sót lại của tôi về 10 ngày đi thiền Vipassana. Còn đa số các ký ức khác thì nó cứ mờ mờ, bởi vì lịch trình nó giống nhau, lặp đi lặp lại. Tôi thậm chí còn không chắc các mốc thời gian mà tôi kể ở trên có chính xác hay không nữa. Nhưng việc ấy cũng không quan trọng lắm mà, đúng không? Chúng ta phải sống cho hiện tại chứ. Như lúc này đây, tôi đang nói chuyện với 3 cái mắt kính tròn tròn. Và tôi cảm thấy an yên. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo. Ở kênh này tôi sẽ chia sẻ về những trải nghiệm hành thiền của tôi và sẽ có những video để các bạn cùng ngồi thiền với tôi. Tạm biệt các bạn.